Okay, so we're going to talk about all these things we have talked about so far is your role as a leader. We must anticipate the disruptive um, uh, changes at the workplace, but it's your responsibility as leader to ensure you are able or you are equipped with the skill to manage this disruption. So you as a leader, you need to have disruptive leadership competencies. Chúng ta chia sẻ với nhau rất nhiều về bối cảnh, chúng ta chia sẻ về những cái thách thức của nhà quản trị của chúng ta, những người lãnh đạo của chúng ta. Và bây giờ điều đó ngụ ý là gì? Với cương vị của người lãnh đạo thì chúng ta phải trang bị cho chúng ta những cái năng lực gọi là những cái năng lực đột phá đấy để dẫn dắt tổ chức của chúng ta. So let's look at the first one. Now, when we talk about leadership, disruptive leadership, the number one challenge is how do we change the way we do business, or I call it reinvent your operating and business model. Vậy là một trong những cái thách thức đối với người lãnh đạo của chúng ta đấy là làm sao để chúng ta có thể học cách thay đổi cái cách kinh doanh của chúng ta, hay nói cách khác chúng ta phải sinh ra được hay chúng ta phải nghĩ ra được những cái mô hình kinh doanh cũng như là mô hình vận hành tổ chức của chúng ta một cách mới mẻ. So I'm going to ask you now, if you look at what we have discussed so far, what is one skill that you think is important to resolve the leadership challenge in the disruptive world today we face? Và bây giờ thì thầy có một câu hỏi chúng ta là chúng ta thấy đấy, những cái bối cảnh kinh doanh của chúng ta nó rất là thách thức như thế này của chúng ta. Thế thì theo chúng ta một cái kỹ năng nào hay là một năng lực nào mà theo chúng ta cái người lãnh đạo cần có nhất ở cái thời điểm này? Okay, can I hear some feedback? What is one skill? They are thinking. Một kỹ năng mà chúng ta nghĩ là quan trọng nhất ở thời điểm này cho người lãnh đạo là gì? Là gì ạ? Là ra quyết định. Making decisions. Making decision. Okay, good. What else? Dự báo hiệu quả. Okay. Do the can project the futures. Project the futures. Anticipate the future. Okay, good. Yes. Yeah. Very good. Anything? Anything? The futures. Yeah. Be adaptable. Being accountable. Very good. Good. Có cái hình tức là data analysis. Say again. Be able to analyze the data. Is what you mean? Yes. Analytical skill. Yes. Very good. Okay. Yes. Yeah. Be intelligence. Learn the way how to use and analyze the big data. Yes. Yeah, correct. So you need to use advanced technology, AI, machine learning, predictive analysis. Understand how to use the AI, machine learning. Very good. Good. There are many things. But what I found that if you look at, I've studied the DBS Bank, #1 digital bank in the world. Đúng là như chúng ta vừa kể ra, có rất là nhiều thứ quan trọng với lại người lãnh đạo, đúng không ạ? Nhưng mà đây của thầy là cái thứ quan trọng nhất. Thế làm sao tìm ra thứ quan trọng nhất thì thầy đã nghiên cứu những cái doanh nghiệp mà tiến hành cái chuyển đổi số thành công. Ở đây thì thầy đã nghiên cứu cái ngân hàng TBS. I also studied Starbucks Coffee, how they apply digital transformation. Đồng thời cũng quan sát xem là Starbucks người ta vận dụng cái chuyển đổi số ở trong kinh doanh của họ như thế nào. And most important, I studied the CEO of Microsoft, Satya Nadella, how he lead the digital transformation of Microsoft. Và cuối cùng đấy là nghiên cứu cái cách mà CEO của Microsoft người ta dẫn dắt cái tập đoàn này chuyển đổi số thành công. So all these three cases can be found in the book that very detailed
what are the leadership best practices and competency, you can read and get the book from Viesta. Vâng. Thế thì ba cái case study này được viết rất là chi tiết ở trong cái cuốn sách của thầy, và nó mô tả lại là những cái thực hành được xem là tốt nhất mà ba cái tập đoàn này người ta đã sử dụng để dẫn dắt chuyển đổi số. So what are some of the best practice? I've summarized into 6 best practice, the disruptive digital competencies. Và sau khi nghiên cứu đấy thì thầy đã đúc kết ra được là 6 cái được xem là cái năng lực mà một cái người lãnh đạo, gọi là người lãnh đạo đột phá đấy, cần phải trang bị cho mình. Đấy là ở đây. Number 1, you need to adopt a disruptive mentality. Thứ nhất ở đây là về tinh thần của chúng ta là cũng phải đổi mới một cách đột phá. What does it mean? It means that you must be able to be very innovative, creative, and change the way you think to develop new breakthrough solutions and products. Vậy là ở đây tinh thần của chúng ta phải hoàn toàn đổi mới, thì nó có nghĩa của nó là như thế nào? Có nghĩa là chúng ta phải trở thành một người sáng tạo, một người đổi mới, một người cởi mở để sẵn sàng đón nhận những cái giải pháp mà được xem là những cái giải pháp đột phá. Number 2 is very important. You need to know how to develop the visionary and entrepreneurial skills as a leader. Tiếp theo rất quan trọng, tức là làm sao để chúng ta có thể xây dựng được những cái kỹ năng để chúng ta có thể nhìn xa được cái kỹ năng có tầm nhìn, và thứ hai nữa là cái kỹ năng kinh doanh, một entrepreneur là cái người luôn luôn có tinh thần doanh nhân đấy, luôn luôn có tinh thần kinh doanh. Here, what I mean is you must be able to envision the future. You must think ahead. You must think out of the box. Be very creative in solving the problem you have. Ở đây là chúng ta phải là người tư duy, người ta gọi là tư duy ngoài cái bộ đen xa hơn. Chúng ta phải biết nhìn xa trông rộng. Ở đây chúng ta phải trở thành những người rất sáng tạo. Number 3 is about cognitive readiness. Are you ready to shift your mindset? Are you ready to think critically, to solve the difficult problem, the challenges during crisis that you face? Thứ ba, đấy là chúng ta phải trở thành người rất là sẵn sàng ở trong tư duy. Liệu chúng ta có sẵn sàng thay đổi tư duy khi cần thiết hay không? Liệu chúng ta có sẵn sàng tiếp nhận được những cái mới hay không? Những công nghệ đổi mới đột phá. And this is what I call mental agility. It's about shifting the way you think, how you feel. Can you change your leadership style to lead and engage your team? Và cái này thì thầy sẽ đồng nghĩa nó với cái thuật ngữ, tức là sự linh hoạt hay thay đổi rất nhanh chóng ở trong tinh thần của chúng ta. Chúng ta dễ dàng thay đổi cái cách mà chúng ta tư duy chiến lược, chúng ta sẽ dễ dàng thay đổi cái cách mà chúng ta làm, chúng ta dễ dàng, tức là sẵn sàng ở trong trí tuệ của chúng ta đấy ạ, tinh thần của chúng ta có dễ dàng linh hoạt thay đổi đó hay không? Here, the cognitive readiness and critical thinking, or what I call the mental agility, is for you to ask yourself this one important question. Can I look at all the information that I have on hand? Then can I understand and use the right information to make decisions? Cũng vẫn những cái dữ liệu đó, ở đây chúng ta sẽ thấy là phải đồng với hai chữ là cognitive readiness, tức là cái sự sẵn sàng ở trong tư duy của chúng ta, và critical thinking, đấy là tư duy phản biện của chúng ta, bằng một cái chữ ngắn gọn hơn, đấy là mental agility, tức là linh hoạt ở trong tinh thần của chúng ta ở đây. Và các cái dữ liệu như thế của chúng ta có thể thay đổi các cái cách nhìn của nó để chúng ta có được ra những cái gì nó mới mẻ hơn.
Number 4, you need to have resilience and be adaptable to face many of the problem or the challenges that you face. Liệu là chúng ta có chống cự lại được để đủ sức tồn tại và thích nghi với tất cả những thay đổi và tất cả những cái thách thức khó khăn mà chúng ta đối mặt không? So here is about how do I bounce back? How do I recover when you fail? When you fail, you need to fail fast and recover fast so you can bring your team back to the next stage. Và ở đây là chúng ta sẽ nói đến cái khả năng hồi phục nhanh của chúng ta. Chúng ta có kịch bản để giúp cho các cái tổ chức của chúng ta hồi phục thật là nhanh không? Sau những cái gọi là thách thức đấy. Now, number 5 is where Microsoft CEO Satya Nadella demonstrate the most perfect example where he empathized, he showed concern about his team and how he built rapport, built trust-based partnership with his leadership team, with his employee, with his partners. Và cái thứ 5 là cái mà cái CEO của tập đoàn Microsoft đặc biệt nhấn mạnh, đấy là làm sao mình có thể cảm thông, làm sao mình có thể xây dựng những cái kỹ năng con người bằng học cái cách để chúng ta có thể xây dựng sự thân thiện với lại người lao động của chúng ta. So the empathy shows the concern. You listen to your employee, listen to customers, listen to everyone that will have an impact on your business. Before you make the decision to stop the problem, you must have a show of concern and understanding. Vậy là ở đây chúng ta sẽ thấy là cái sự đồng cảm ở đây nó rất là quan trọng. Để thể hiện cái sự đồng cảm của mình thì đồng cảm ở đây không chỉ là với người lao động mà đồng cảm với lại khách hàng và đồng cảm với tất cả những cái đối tượng có liên quan đến cái lĩnh vực kinh doanh của chúng ta. Chúng ta thể hiện sự quan tâm đối với họ và mỗi một cái quyết định của chúng ta ấy, thì chúng ta phải thấu hiểu họ trước khi chúng ta ra quyết định. So the last point is about driving for success. What it means is that all of us during the time of disruption crisis, we must be focused on the end goal. Look at the results. What do we want to achieve? And make sure our team clearly understand what we want to achieve. And a good example is DBS Bank. Piyush Gupta, the CEO, very clear what he wants to transform to be the best digital bank in the world. Và cuối cùng tức là chúng ta phải làm sao để dẫn dắt đến thành công. Và để có thể dẫn dắt đến thành công thì một trong những cái chúng ta phải rất là rõ ràng và truyền tải được thông điệp. Đấy là cái đích mà chúng ta muốn đến ở đây là gì? Phải định hướng vào cái kết quả. Và cái ví dụ của cái ngân hàng DBS thì thể hiện cho chúng ta rất là rõ một ngân hàng vô cùng đông người. Thế nhưng mà ông ấy truyền các cái thông điệp về các cái đích đến, các cái mốc đến của nó rất là tốt. And one last example in the book I explain is Starbucks former CEO Howard Schultz. He's very focused on marketing to develop Starbucks, #1 customer-centric organization by having the membership loyalty program for the customer. Vâng, cũng giống như là Starbucks ở đây là nguyên cái giám đốc marketing của họ bây giờ thì không còn nữa, không còn ở vị trí đấy nữa. Thì ông ấy một trong những cái ông ấy cần tập trung vào đấy chính là theo định hướng khách hàng và làm rất là rõ, truyền tải rất là rõ cái thông điệp đấy là customer centric, rất là tập trung vào khách hàng và sự hài lòng của khách hàng. So these 6 are what we call the disruptive digital leadership competency to drive success in the digital transformation in the industry 4.0. Vậy là đây là 6 cái năng lực mà cái người lãnh đạo của chúng ta cần phải trang bị cho mình để giúp cho chúng ta có thể dẫn dắt cái doanh nghiệp của chúng ta thành công
trong cái bối cảnh tức là kinh doanh có rất nhiều những cái sự thay đổi và cộng với lại cái kỷ nguyên của 4.0. Okay. Any question from anyone based on the examples I've given? Chúng ta có cái câu hỏi gì hoặc chia sẻ gì liên quan đến nội dung này cũng như là các cái ví dụ mà thầy vừa chia sẻ với mình? Tức là các cái kỹ năng này thì 6 kỹ năng này thì rất là hay và chắc chắn đọc lên thì rất là, nhưng mà trong mỗi người khi đọc lên thì chắc là cũng đôi khi cũng có hoặc là có ít hoặc là đôi khi không có, nhưng mình nghĩ là mình có. Vậy thì thầy có cái lời khuyên gì để giúp cho mọi người muốn hướng tới có cái kỹ năng này thì có cái gợi ý cái cách thức như nào để có được tăng lên đúng không? Để có đúng không ạ? Okay, this is very good models. You have consolidated 6 required competencies for the disruptive leadership. Yeah. And one of the participants here said that each leaders already have, all these 6 insights of the leader. The matter is that how much do they have for each competencies here? So what will be your recommendations related to how improve or enhance these 6 competencies? Yeah, very good question. So you are right that most leaders would have some element already in themselves, but they are not enough. The intensity of the competency, the depth, the repertoire, the depth is not enough for this digital disruption. Under normal condition, yes, but the digital disruption, you must score 10 out of 10. Okay. Đúng như là anh nói ở đây ấy, là các cái người lãnh đạo của chúng ta thì có thể có hết hoặc có thể có một số phần của nó ở trong đó, đúng không ạ? Nhưng cái của người ta có hiện nay ấy, thì chắc là nó chỉ đủ để dẫn dắt cái tổ chức của chúng ta trong cái bối cảnh thông thường thôi. Thế còn người ta chưa đạt được đến cái mức để dẫn dắt cái tổ chức của chúng ta trong cái bối cảnh ở đây chúng ta nói là disruptive disruptions của nó, tức là trong cái bối cảnh tức là hỗn loạn của nó như thế này. I must congratulate this gentleman who asked the question because this is a very good question. Simply because 2 days ago in the US, I have published or received the article exactly what he's saying. How can we develop the disruptive competency through coaching? I can give the link and the article through Vietstar. They can distribute to them. Do you have it? Is it that link or what? Bobo, it's a link. I will give the link later. Give the link later, do you? Yeah, I'll give the link and also the article. Now, let me explain. What he asked a very good question. So this is the problem many CEO face. They have little bit of each, but not enough to manage disruption. So the model that I've done, I've coached many over the last 8 months in the US, in Russia, in Europe, Africa, China, Asia, Singapore, Malaysia. Exactly the coaching, executive coaching to coach. So you need to develop this over a period of 6 to 12 months. Ok, rồi. Thứ nhất là thầy rất là cảm ơn, rất là khen ai đã đặt cái câu hỏi như này. Thực sự là cái câu hỏi này là cái câu hỏi mà thầy cũng đã trăn trở trong quãng thời gian rất là lâu. 2 ngày trước đây thì thầy có ra một cái bài báo, và cái bài báo đấy là bài báo tập trung đúng vào cái vấn đề này. Vì rất nhiều những cái người lãnh đạo ở trên thế giới, người ta cũng hỏi cái câu hỏi này như vậy. Tức là làm sao để mà người ta có thể tăng được 6 cái lĩnh vực này. Và một cái nữa là rất nhiều các cái tổ chức ở trên thế giới hiện nay thì người ta cũng rất là tâm đắc với lại những cái năng lực cốt lõi mà thầy đã nhận diện ra ở đây được, và người ta cũng quan tâm đến cái cách thức làm sao mà tăng được. Thì cái thầy nói ở đây có thể tăng được thông qua coaching của nó, và nó sẽ cần thời gian của nó ở trong đó. Và còn cái chia sẻ bài báo thì thầy nói là thầy sẽ gửi cái link cho Vietstar về cái bài báo mà thầy vừa mới publish, vừa mới công bố trong 2 ngày vừa rồi ở Mỹ.